Thế giới này ồn ào quá phải không bạn? Mỗi ngày mở mắt ra, chúng ta bị bủa vây bởi hàng tá thứ đòi hỏi sự chú ý. Nào là công việc, tiền bạc, rồi cả những mối quan hệ phức tạp. Chúng ta cứ mải miết chạy theo, cố gắng dàn xếp, cố gắng uốn nắn mọi thứ theo ý mình. Nhưng hãy thành thật với nhau đi. Có bao giờ bạn thấy mình càng cố kiểm soát, mọi thứ lại càng rối tung lên không? Bạn lo cho tương lai, bạn hối tiếc về quá khứ, bạn bực bội vì thái độ của một ai đó. Cảm giác đó giống như bạn đang cố nắm lấy những nắm cát trong tay. Bạn càng siết chặt, cát càng chảy qua kẽ tay nhanh hơn, để rồi cuối cùng thứ còn lại duy nhất chỉ là sự mệt mỏi và trống rỗng. Tôi biết cảm giác đó, tôi cũng từng như bạn, từng thức trắng đêm chỉ để nghĩ cách làm sao cho người khác hiểu mình, từng hành hạ bản thân vì những lỗi lầm đã cũ. Nhưng rồi tôi nhận ra một sự thật cay đắng thế này: sự kiểm soát mà chúng ta hằng khao khát thực chất chỉ là một ảo tưởng rẻ tiền. Nó là cái bẫy ngọt ngào khiến chúng ta kiệt sức mà chẳng đi đến đâu. Bản lĩnh thực sự của một người đàn ông, của một người làm chủ cuộc đời, không nằm ở việc điều khiển thế giới. Nó nằm ở việc bạn biết buông bỏ những thứ không thuộc về mình để nắm giữ lấy thứ duy nhất quan trọng, đó chính là tâm trí của bạn. Trong video hôm nay, tôi sẽ cùng bạn đi qua 6 bài học về sự buông bỏ. Đây không phải là những giáo điều xa vời. Đây là những lời tâm sự từ một người anh đi trước, người đã nếm đủ đắng cay để hiểu rằng bình yên thực sự chỉ đến khi bạn đủ bản lĩnh để nói không với những thứ nằm ngoài tầm tay. Hãy ngồi xuống, uống một ngụm nước và cùng tôi bắt đầu hành trình lấy lại sức mạnh của chính mình. Đừng quên đăng ký kênh Nhịp Sống Khắc Kỷ để chúng ta cùng rèn luyện mỗi ngày nhé. Điều 1. Nhận diện ranh giới của quyền kiểm soát. Hãy tưởng tượng bạn đang đi trên một chiếc thuyền giữa biển khơi. Bạn có thể điều khiển bánh lái, bạn có thể điều chỉnh cánh buồm, nhưng bạn tuyệt đối không thể ra lệnh cho cơn bão dừng lại, cũng không thể bắt mặt trời phải mọc sớm hơn. Cuộc đời này cũng vậy thôi. Có những thứ thuộc về bạn và có những thứ thuộc về ông trời hoặc người khác. Sai lầm lớn nhất của chúng ta là cứ lấy nhầm phần việc của ông trời để làm. Bạn lo lắng về thời tiết, bạn lo về nền kinh tế, bạn lo về việc người hàng xóm nghĩ gì về mình. Tất cả những thứ đó tôi gọi là ngoại cảnh, và ngoại cảnh thì luôn biến động như thời tiết vậy. Nếu bạn đặt hạnh phúc của mình vào đó, bạn đang tự biến mình thành con rối cho cuộc đời giật dây. Người bản lĩnh thì khác, họ biết rõ ranh giới của mình nằm ở đâu. Họ tập trung toàn bộ năng lực vào những gì họ có thể tác động. Đó là suy nghĩ của họ, là thái độ của họ và là hành động của họ ngay lúc này. Khi trời mưa, họ không than vãn tại sao trời lại mưa. Họ chỉ đơn giản là đi tìm một chiếc ô hoặc chọn ngồi lại đọc một cuốn sách. Sự khác biệt nhỏ đó chính là khởi đầu của một sức mạnh khổng lồ. Bạn có đang phí sức để cố thay đổi một người không muốn thay đổi không? Bạn có đang dằn vặt vì một lời nói của ai đó từ 3 năm trước không? Nếu có, hãy dừng lại ngay. Đó không phải là trách nhiệm của bạn. Hãy trả những thứ đó về đúng chỗ của nó và bạn sẽ thấy vai mình nhẹ đi đáng kể. Điều 2. Phá bỏ xiềng xích của sự lệ thuộc. Chúng ta sống trong một xã hội mà sự gắn kết đôi khi trở thành một gánh nặng. Chúng ta gắn kết mình với một vị trí công việc, với một hình tượng hào nhoáng trên mạng xã hội, hoặc tệ hơn, gắn kết sự tự tôn của mình vào sự công nhận của người khác. Tôi gọi đó là những sợi xích vô hình. Bạn nghĩ rằng nếu mất đi công việc đó, bạn sẽ là kẻ thất bại. Bạn nghĩ rằng nếu người ấy rời bỏ bạn, cuộc đời bạn sẽ chấm dứt. Chính những suy nghĩ này làm bạn yếu đuối. Sự thật là không có gì trên đời này là mãi mãi cả. Mọi thứ đều là tạm thời, kể cả những điều tốt đẹp nhất và cả những nỗi đau lớn nhất. Hãy học cách yêu thương nhưng đừng lệ thuộc. Hãy học cách nỗ lực nhưng đừng để kết quả định nghĩa con người bạn. Người bản lĩnh là người có thể đứng một mình mà vẫn thấy vững chãi. Họ trân trọng những gì đang có, nhưng cũng sẵn sàng mỉm cười nếu một ngày chúng ra đi. Nghe có vẻ lạnh lùng phải không? Nhưng không, đó mới là tình yêu chân chính nhất. Khi bạn không cần ai đó để thấy mình hạnh phúc, bạn mới có thể yêu họ một cách trọn vẹn nhất. Bởi vì lúc đó, tình yêu của bạn không đi kèm với sự chiếm hữu hay nỗi sợ, mất mát. Buông bỏ những xiềng xích này, bạn mới thực sự được tự do để là chính mình. Bạn không còn phải diễn, không còn phải gồng mình lên để làm hài lòng bất kỳ ai. Hãy tự hỏi mình, nếu ngày mai bạn mất hết những gì đang có, bạn còn lại gì? Nếu câu trả lời là một tâm hồn bình thản, thì chúc mừng bạn,
bạn đã có bản lĩnh của một vị nhân thực thụ. Điều 3. Làm chủ cảm xúc, không để bị dắt mũi. Bạn đã bao giờ thấy một người đàn ông trưởng thành, nhưng chỉ vì một lời chê bai trên mạng hay một cái nhìn đều của người lạ mà nổi trận lôi đình chưa? Anh ta la hét, anh ta đập phá, anh ta dùng những lời lẽ nặng nề nhất để đáp trả. Lúc đó, trông anh ta thật thảm hại phải không? Tại sao tôi lại nói vậy? Bởi vì lúc đó, anh ta không còn là chủ nhân của chính mình nữa. Anh ta đã trao chìa khóa tâm hồn mình cho một kẻ lạ mặt. Kẻ đó chỉ cần bấm một cái nút và anh ta phát nổ. Đó chính là sự thiếu bản lĩnh. Cảm xúc giống như những cơn sóng, chúng đến rồi đi, mạnh mẽ và đôi khi rất dữ dội. Người yếu đuối sẽ bị sóng cuốn trôi, nhấn chìm trong sự tức giận, lo âu hay tuyệt vọng. Nhưng người bản lĩnh sống theo nhịp sống khắc kỷ thì khác. Họ không cố ngăn cản những cơn sóng đó vì họ biết rằng cảm xúc là một phần của con người. Họ chỉ đơn giản là học cách quan sát chúng. Khi cơn giận trào lên, họ không vội vã hành động. Họ lùi lại một bước, nhìn vào nó và tự nhủ: mình đang giận đây, cơn giận này đến từ đâu? Nó có giúp mình giải quyết được vấn đề gì không? Và chỉ bằng cách quan sát đó, cơn giận bắt đầu hạ nhiệt. Bạn cần hiểu rằng cảm xúc chỉ là những tín hiệu, chứ không phải là mệnh lệnh. Khi bạn thấy sợ hãi, đó là cơ thể báo cho bạn biết có nguy hiểm. Nhưng việc có chạy trốn hay đối mặt là quyền lựa chọn của bạn. Làm chủ cảm xúc không phải là trở thành một hòn đá vô tri, mà là trở thành một người thuyền trưởng điềm tĩnh giữa tâm bão. Bạn vẫn cảm nhận được cái lạnh của nước biển, tiếng gào rít của gió, nhưng đôi tay bạn vẫn vững vàng trên bánh lái. Đó chính là lúc bạn tìm thấy sức mạnh thực sự của mình. Nếu bạn thấy những chia sẻ này giúp ích cho bạn, hãy nhấn nút đăng ký kênh ngay nhé. Sự ủng hộ của bạn chính là động lực để tôi tiếp tục đồng hành cùng bạn trên hành trình này. Điều 4. Chấp nhận sự thay đổi là lẽ đương nhiên. Cuộc đời này không nợ bạn bất cứ điều gì cả. Nó không nợ bạn một công việc ổn định, một tình yêu vĩnh cửu hay một sức khỏe không bao giờ suy giảm. Mọi thứ xung quanh chúng ta đều đang trong trạng thái biến đổi không ngừng. Nhưng con người lại có xu hướng kỳ lạ, đó là muốn mọi thứ phải đứng yên. Chúng ta muốn tuổi trẻ kéo dài mãi. Chúng ta muốn người thân không bao giờ rời xa. Và khi sự thay đổi ập đến, chúng ta sụp đổ, chúng ta gào khóc, chúng ta oán trách số phận sao lại bất công với mình. Nhưng bạn ơi, hãy nhìn vào những tán cây ngoài kia đi. Mùa thu lá phải rụng để mùa xuân đâm chồi nảy lộc. Đó là quy luật của tự nhiên. Và bạn cũng là một phần của tự nhiên đó. Sự mất mát, sự thất bại hay sự thay đổi của hoàn cảnh không phải là kẻ thù của bạn. Chúng là những bài học để bạn rèn luyện sự dẻo dai. Người bản lĩnh không sợ hãi sự thay đổi. Họ coi đó là một phần của trò chơi mang tên cuộc đời. Khi một cánh cửa đóng lại, họ không đứng đó than vãn mãi. Họ phủi bụi trên vai, đứng dậy và đi tìm một lối đi khác. Sự điềm tĩnh trước những biến động chính là thước đo giá trị của một người đàn ông. Thế giới có thể đảo điên, nhưng tâm thế của bạn phải luôn vững vàng như bàn thạch. Điều 5. Tìm thấy sự bình yên trong chính nội tâm. Đã bao giờ bạn tự hỏi tại sao mình lại luôn thấy thiếu thốn không? Dù bạn có kiếm được nhiều tiền hơn, có được nhiều người khen ngợi hơn, cảm giác trống trải vẫn cứ bám lấy bạn. Đó là vì bạn đang tìm kiếm sự bình yên ở nhầm chỗ. Bạn đang tìm nó ở những thứ bên ngoài, những thứ mà bạn không bao giờ có thể kiểm soát hoàn toàn được. Sự công nhận của sếp, lời khen của người yêu hay sự ngưỡng mộ của bạn bè, tất cả những thứ đó đều rất mong manh. Hôm nay họ tung hô bạn, ngày mai họ có thể quay lưng với bạn. Nếu bạn xây nhà trên cát, đừng hỏi tại sao khi sóng đến nhà lại đổ. Sự bình yên thực sự phải được xây dựng từ bên trong. Nó đến từ việc bạn biết mình là ai, bạn đại diện cho điều gì, và bạn có đang sống đúng với lương tâm của mình hay không. Khi bạn đã hài lòng với chính mình, thế giới ngoài kia không còn sức mạnh để làm tổn thương bạn nữa. Bạn không còn cần phải chứng tỏ với bất kỳ ai. Bạn không còn cần phải ghen tị với thành công của người khác, bởi vì bạn hiểu rằng hành trình của mỗi người là duy nhất. Hãy dành thời gian mỗi ngày để ngồi lại với chính mình, lắng nghe hơi thở, quan sát những suy nghĩ đang chảy trôi. Đó là lúc bạn đang kết nối lại với nguồn sức mạnh vô tận bên trong. Một người có nội tâm vững chãi sẽ tỏa ra một sức hút kỳ lạ, không cần ồn ào, không cần phô trương, nhưng ai cũng phải nể phục. Điều 6. Xây dựng bản lĩnh từ sự điềm tĩnh. Nhiều người nghĩ rằng bản lĩnh là phải mạnh mẽ, phải gai góc, phải áp đặt được người khác. Nhưng sự thật
thì hoàn toàn ngược lại. Bản lĩnh thực sự là sự điềm tĩnh tuyệt đối, là khả năng giữ được cái đầu lạnh khi tất cả mọi người xung quanh đang hoảng loạn. Nó giống như một dòng nước sâu, nhìn bề mặt thì phẳng lặng, nhưng bên dưới là một sức mạnh không gì ngăn cản nổi. Để có được sự điềm tĩnh này, bạn phải trải qua sự rèn luyện đau đớn. Bạn phải học cách chấp nhận những điều không như ý mà không một lời than vãn. Bạn phải học cách đối mặt với nỗi sợ hãi lớn nhất của mình mà không chùn bước, buông bỏ những thứ không thể. Kiểm soát không phải là một hành động yếu đuối, đó là hành động của một kẻ cực kỳ mạnh mẽ. Bởi vì phải có đủ dũng khí, bạn mới dám buông tay khỏi những ảo tưởng về quyền lực. Bạn dám chấp nhận rằng mình chỉ là một hạt cát nhỏ bé giữa vũ trụ. Nhưng chính sự chấp nhận đó lại giải phóng bạn. Bạn không còn bị xiềng xích bởi những kỳ vọng viển vông. Bạn bắt đầu sống một cuộc đời thực tế hơn, hiệu quả hơn và ý nghĩa hơn. Hãy nhớ rằng bạn không thể chọn những gì xảy đến với mình, nhưng bạn luôn luôn có quyền chọn cách mình đối mặt với nó. Đó chính là tự do tối thượng. Đó chính là bản lĩnh sống của một người đàn ông đích thực. Kết thúc video này, tôi muốn bạn hãy thử làm một việc nhỏ. Ngay bây giờ, hãy nghĩ về một điều đang làm bạn lo lắng nhất. Sau đó, hãy tự hỏi mình có thể làm gì để thay đổi nó không? Nếu có thể, hãy lập kế hoạch và hành động ngay. Còn nếu không thể, hãy mỉm cười và nói, việc này không thuộc quyền kiểm soát của tôi xin trả nó về cho vũ trụ. Và rồi, hãy hít một hơi thật sâu và tiếp tục công việc của mình. Bạn sẽ thấy một sự nhẹ nhõm lạ kỳ len lỏi vào tâm hồn. Cảm ơn bạn đã lắng nghe những lời tâm sự của tôi. Chúc bạn luôn giữ được sự điềm tĩnh và bản lĩnh trên hành trình làm chủ cuộc đời mình. Hẹn gặp lại bạn trong những bài học tiếp theo trên kênh Nhịp Sống Khắc Kỷ.